Cùng bé học tiếng Việt qua thơ Trong vườn, những ngọn cỏ mềm Như thảm êm, em bước chân lên Vườn xanh ngắt, tiếng chim dìu dặt Như đón chào em Ô kìa nhìn xem, bao nhiêu hoa nở Trên cao trùm quả, đung đưa gọi mời Đứng giữa đất trời, bé vui ca hát Bốn mùa Mùa hè chim tu hú, gọi trái chín đầu cành những hàng cây mát xanh che cho em đến lớp, sang thu mưa bất chợt, xua cái nóng tan mau, những con đường lạ quá, bởi hàng cây thay màu, sau đó là mùa đông mang bao nhiêu cái rét, bé mặc thêm áo ấm và quàng cả khăn len, mùa xuân như mẹ em mang yêu thương ấm áp, gió rung lên điệu nhạc, muôn loài cùng hát ca. Mặt trời mẹ mẹ ơi cái gì ở mãi tít trên cao cho con bao tia nắng cùng vui đùa xôn xao bé ơi ông mặt trời luôn có mặt khắp nơi ông luôn yêu bé đó nên ông cùng vui chơi thỏ con đi học thỏ con đi học không vội đến trường ghé lại bên đường hái hoa bắt bướm dòng sông uốn lượn nhắc thỏ đi nhanh kẻo vào lớp muộn không kịp điểm danh thỏ còn nấn ná hái nốt bông hoa tiếng trống trường xa vang lên rục rã bầu trời và dòng sông mẹ ơi cha bảo bầu trời mênh mông nhìn lên bé thấy như một dòng sông mấy như chiếc thuyền thong thả ra khơi và kìa chim lượn vui như cá bơi bầu trời cao vợi sông thì thẳm sâu màu sắc bảo nhau bắt cầu cho bé chim con chim nhỏ mải bắt sâu nắng trên đầu soi vòm lá bé yêu quá chim nhỏ ơi giúp cho đời luôn xanh nhé trồng hoa bé trồng cây nhỏ chăm chỉ bắt sâu lại còn nhổ cỏ tưới nước thật no một sáng bất ngờ trên cây hoa nở một bông hồng đỏ Tặng người trồng hoa. Nhím đến trường. Ông mặt trời thức dậy. Nhím tung tăng đến trường. Đi qua những con đường, như đã thành quen thuộc. Gặp cô bác trên đường. Nhím cất tiếng chào to. Khoanh đôi tay đằng trước. Và miệng cười líu lo. Ai ai cũng gật đầu. Nhím nhà ta ngoan quá. Lớp học dù ở xa, được như cũng gần lại. Cây lúa. Mẹ trồng cây lúa đợi ngày trổ bông vàng rực cánh đồng mang về làm gạo hôm nay cô giáo dạy bài học hay phải yêu cây lúa nuôi ta mỗi ngày con lợn con lợn nhà em suốt ngày chỉ quen ăn rồi lại ngủ tròn như cài chum thế mà mẹ bảo lợn ngoan nhất nhà biết nghe lời mẹ biết vâng lời cha bé chợt hiểu ra mỗi loài một việc, ăn rồi lại ngủ, vui lòng mẹ cha. Cún con, cún con tinh nghịch, phần bóng ngoài sân, có lúc lại cần, trêu anh gà trống. Sân nhà dài rộng, cún biết làm gì, hết chạy rồi đi, ngó ngang nhìn dọc. Bé đang ngồi học, cún liền đến bên, đôi tai dựng lên, đòi chơi đuổi bắt.